Xin chào các bạn, mình là Vân Anh. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. Hôm nay mình sẽ hữu duyên xem chỉ tay cho một bạn trong video. Các bạn hãy ấn vào like, share, subscribe và chuông thông báo để theo dõi ủng hộ kênh và những bạn được hữu duyên nhé. Bạn nào hữu duyên muốn xem chỉ tay, vui lòng kết bạn Zalo mình để ở dưới phần mô tả, hữu duyên hoàn toàn miễn phí. Các bạn cũng hiểu rằng số mệnh nằm trong lòng bàn tay của bạn. Vậy trong lòng bàn tay của bạn có gì? Đó chính là đường chỉ tay. Hy vọng sau khi xem chỉ tay, các bạn sẽ tích cực hướng bản thân mình đến điều thiện lành, vì tâm sinh tướng các bạn nhé. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay hữu duyên cho các bạn. Hôm nay tiếp tục mình sẽ mang đến cho các bạn một bàn tay của một chị. Thì chị ấy sinh năm 1977. Thì đầu tiên xét về cái tướng tay thì chị có cái bàn tay dài, thể hiện chị mạnh dạn, tinh tế, công tư rõ ràng, coi trọng danh dự, dám làm, dám chịu. Chị có khả năng lãnh đạo nhưng lại rất là dễ tin người nha. Lòng bàn tay hình tròn. Đây. Đó. Thì chị thuộc tuýp người giàu tình cảm, thích nghệ thuật, tốt bụng, thân thiện. Với chị, vẻ bề ngoài không quan trọng bằng nội dung ẩn chứa bên trong. Chị là một người đáng tin cậy. Chị thích có nhiều bạn bè, thích giao lưu, gặp gỡ. Ngón tay hình nón. Đó. Chủ chị là người giàu cảm xúc, dễ đồng cảm nhưng tâm trạng thường không ổn định. Ngón tay cái cong hình lưng ong. Đây. Chưa dài đủ tiêu chuẩn. Thì thể hiện chị linh hoạt, nhược điểm là ý chí yếu, đôi khi không có lạc quan, dễ xúc động và xử sự theo cảm tính. Ngón trỏ dài đủ tiêu chuẩn. Chủ chị có thanh danh, có địa vị, có tài lãnh đạo. Ngón áp út đạt độ dài tiêu chuẩn. Ngón út là chị hơi cong bên dưới tí xíu, nhưng mà khi mà chị cong lên là chị đạt đủ cái độ tiêu chuẩn này nha. Thì thể hiện chị có tầm nhìn, coi trọng tình cảm. Khuyết điểm là ngón út chưa có đạt chuẩn nhất về đến cái đây này, cái mốc của cái đốt của cái ngón áp út ạ. Thì trong cái lời ăn tiếng nói của mình đôi khi nó không có được tốt á, dễ rất là mất lòng. Về sức khỏe và gia đạo thì chị có cái đường sinh đạo khá là rõ nét, bản chỉ đẹp. Đây ha. Đây, các bạn chỉ của chị rõ nét này, đẹp nha. Thì thể hiện ở ngay cái thời điểm hiện tại cái sức khỏe của chị khá là tốt. Tuy nhiên ở ngay gò địa thì chị đóng một cái đảo khá là to. Đây. Đây ha, không những chị ở một tay mà chị đóng gần cả hai tay. Đây. Đây, nó đang bắt đầu là nó có cái xu hướng này. Nó đóng lại nha. Nó càng ngày nó càng hiện rõ. Khi mà để nó hiện rõ rồi thì chắc chắn là bệnh sẽ hình thành ở trong cơ thể nha. Nên mình cố gắng thăm khám sớm để trước khi mà cái bệnh nó hình thành nha. Đây này, nó còn đóng ở những cái nhỏ bên trong nữa. Đó. Đây là cái mé tay phải của chị ấy. Còn đây là cái mé tay trái của chị ấy này nha. Nó đang chuẩn bị đóng hết rồi. Đây. Đó. Đây. Đó, nó đang có dấu hiệu là nó đóng hết lại nha. Nên chị phải chú ý dùm em các bệnh. Và đây nữa này. Đó. Nó đang có dấu hiệu là nó đóng lại nha. Và khi mà nó đóng lại thì chắc chắn là bệnh sẽ hình thành ở trong cơ thể. Nên mình cố gắng năng đi kiểm tra thường xuyên. Và các bệnh này nó sẽ liên quan đến các bệnh về vấn đề phụ nữ, trĩ, thận nha.
Ngay trên tí xíu nữa thì chú ý dùm em các vấn đề liên quan đến cột sống nha. Đây. Đây này. Cột sống, đốt sống eo á nha, chú ý dùm em. Trên gò mộc tinh của chị có vân chữ điền. Đây. Là dấu hiệu của các vấn đề liên quan đến gan mật nha. Đó. Gò thổ tinh xuất hiện vân hoa thị có đường thẳng là dấu hiệu dễ bị trúng gió. Đây. Để mình chuyển cái hình khác thấy dễ nha. Đây. Ngay gò thổ tinh này. Đó. Những cái đường mà tua rua chạy xuống đó. Đây là dấu hiệu là dễ bị trúng gió nha. Ngay đoạn đầu đường sinh đạo và chí đạo thì đóng thành hình A ngược. Đây là dấu hiệu của những cái bệnh mà dễ viêm nhiễm một cái đường ô hô hấp. Bạn nào mà hay coi clip của mình thì cũng biết rồi nha. Đó. Còn xuất hiện thêm cái ký hiệu hình bình hành nữa ở ngay trên cái khu vực về dạ dày á. Đây. Chị này mình phải xem rất là kỹ về tất cả các vấn đề bệnh tật cho chị ấy ha. Đây. Đây là dấu hiệu về bệnh dạ dày nữa nha. Đó. Nhưng mà cái này nó không có nặng nha, nó chỉ là những căn bệnh mãn tính thôi. Lâu lâu thì nó sẽ phát ra, nó khiến cho mình khó chịu nha. Ở trên các gò thủy tinh, thái dương, thổ tinh ở cả hai bàn tay đây ha, đều có rất là nhiều những cái hình vân sọc đây này, li ti chạy xuống này. Đó, rất là nhiều luôn. Đấy, phải một tay này mà cả hai cái bàn tay của chị đây. Tay phải, tay trái đều có hết. Đó. Mé tay phải có xu hướng nhiều hơn nhé. Thì đây là thể hiện của cái chứng bệnh mà dễ bị mất ngủ. Ở ngay trung khu thần kinh thì liên tục đóng các đảo nối dài thì tủ tâm trạng thiếu ổn định, suy nghĩ nhiều dẫn đến thiếu máu lên não, bị áp lực. Đây, ngay cái trung khu thần kinh là chỗ này này. Đấy, cái đường tâm đạo này. Đó, chị đóng liên tục các đảo này. Đó. Ngay khe ngón trỏ và ngón giữa thì xuất hiện liên tiếp các hình vân quả trám. Này, khe ngón trỏ và ngón giữa ha. Các bạn có thể tự mở tay của mình ra nhé. Thì mình cũng có thể tự coi cho bản thân của mình được xem là có những cái dấu hiệu như vậy không nhá. Cũng rất là đơn giản thôi. Mình có ai mà xem những clip của mình nhiều thì đều có thể học được nhá. Đây. Đó. Thì đây là dấu hiệu của cái vấn đề về huyết áp nha. Đốt thứ hai của ngón cái xuất hiện các tam giác nối dài thì chủ có liên quan vấn đề về tim mạch. Đây nhé. Cái này ngay chỗ này này. Đây mẹ mình mở cái hình này cho dễ thấy này. Đấy. Thường là ai mà gửi tay qua mình thường sẽ rất là kỹ. Mình soi hết từng cái hình một ha, tìm ra những cái chi tiết ở trong hình nhá, để luận giải những cái đường chỉ tay ở trong bàn tay. Đó. Thì những cái dấu hiệu này nó sẽ liên quan đến vấn đề về tim mạch. Hầu hết các bệnh của chị đều là do suy nghĩ nhiều tạo thành cái áp lực mà ra. Chú ý là ở đây chị có các bệnh, thêm những cái bệnh mà liên quan tới mắt nữa nha. Nhưng mà cái này là liên quan tới mắt này là do bản thân của chị làm việc là quá căng thẳng á. Xảy ra hiện tượng đau mắt giả.
căng thẳng quá trong khi mà mình làm việc hoặc là mình bị áp lực sẽ xảy ra hiện tượng đó. Những cái nạn và những cái sóng gió mà chị phải trải qua trong đời là vào các năm đây ha. Thì trước 10 tuổi thì có 2 cái nạn từ 5 cho đến 7 tuổi. 10, 12 tuổi. 16, 17, 18. Đây ha, chị liên tiếp bị những cái nạn ấy đó. Tầm khoảng chừng 10, 12 tuổi thì khả năng là nạn về thân thể. 16, 17, 18 thì là về vấn đề tình cảm. 22 thì có 2 cái nạn. 24, 25, 27, 29, 31, 40, 43, 44, 49, 50, 51. Đó. Thường mình sẽ rất là cố gắng phân tích những cái nạn để cho mọi người, nếu mà đến những cái thời điểm đó thì mình cố gắng mình tránh đi ha. Nhưng mà thường là mình cũng sẽ không tránh được đâu, tại vì đây là cái nghiệp của mình rồi. Mình chỉ có bằng cách là mình làm từ thiện nhiều, mình làm nhiều cái việc tốt, việc thiện nhiều thì để khi mà đến cái nghiệp của mình mà nó ứng lên thì nó sẽ nhẹ bớt đi thôi nha. Còn thường là những cái nghiệp của mình thì thường mình không tránh nổi đâu. Gieo nghiệp thì mình phải trả nghiệp thôi nha. Quan trọng là đến lúc mà nghiệp mình nó ứng lên là nó nhẹ hay nó nặng thôi nha. Cái này do phần dưới nó khá là mờ nên mình không thể mình soi tiếp được cho chị ấy nữa. Các nạn dưới 20 tuổi thì thường là do cái tâm tính của bản thân mình nó sinh ra, hoặc là bất đồng quan điểm với người nhà. Đặc biệt chú ý các nạn là 21, 22, 27, 28, 29, 31, 40, 43, 49 và 50 khá là nặng, thì liên quan đến thân mạng. Đường vân âm đức theo độ chị từ 16 tuổi cho đến 30 tuổi. Đây ha, hình này thì không thấy rõ vân âm đức đâu. Đây này, đây. Đó. Nên sẽ đỡ cho chị khá là nhiều những cái nạn trong cuộc sống. Tuy nhiên các nạn sau mà 30 tuổi thì chị phải hết sức cẩn thận, vì không có người theo độ mệnh cho mình nữa. Nên mình cố gắng năng xin cầu gia tiên tiền tổ để cho cái đường vân âm đức này nè nó sẽ dài ra, độ thêm cho cái bản mệnh của mình nha. Ở đây trên đường sinh đạo thì chị đóng một cái tam giác này. Đấy. Thì thể hiện chị sẽ phải phẫu thuật đụng chạm dao kéo cơ thể là ít nhất một lần nha. Đó. Đây. Ngón trỏ kề và hướng về ngón giữa thì thể hiện chị nhận được cái tình yêu thương từ bên gia đình ruột thịt. Ngón áp út và ngón giữa gần nhau, không có khe hở. Tuy nhiên hai ngón này nó lại không hướng về nhau, thì thể hiện rằng tuy chị với cái người bạn đời của chị không có khoảng cách về địa lý ha, nhưng mà tâm của hai người không có hướng về nhau. Bù lại cái ngón út tuy là ngắn nhưng mà thẳng đẹp hướng về ngón giữa. Cung tử tức đầy thì con cái ngoan, giỏi, tình cảm mẹ con khăng khít, và sau này hậu vận sẽ có nhờ con nhé. Giai đoạn từ 31, 35. Đây, khoảng này, 39, 40. 40, 45 thì dễ xảy ra chuyện buồn trong gia đạo. Và lưu ý cái chuyện buồn ở trong gia đạo này, mình xin nhắc là dễ là có tang sự nha. Chuyện buồn trong gia đạo dễ là có tang sự, chứ không phải là cãi lộn vợ chồng gì đâu nha. Đó. Về sự nghiệp tài lộc thì chị có cái đường chí đạo xuất phát điểm khá là thấp từ cái đường sinh đạo đi xuống. Đây.
Thì thể hiện chị làm bất cứ việc gì chị đều suy nghĩ đắn đo khá là lâu. Đây là ưu điểm và cũng là cái nhược điểm của chị. Đôi khi á, lúc mà cần cái sự quyết đoán á, nhưng do chị suy nghĩ lâu lại thành ra tự đánh mất cơ hội cho chính mình. Đường chí đạo bị các đường chỉ cắt ngang vào những cái giai đoạn mà 17. Đây, bị rất là nhiều những cái đường mà nó cắt ngang qua nhé. Rất là nhiều luôn. Đó. Thì vào các giai đoạn 17, 18 này, 20, 28, 32, 33, 41, 43 là những cái khoảng thời gian là chị chịu những cái áp lực suy nghĩ về vấn đề công việc, việc học và cái sự nghiệp của chị. Đây là cái đường vận mệnh của chị này. Bắt đầu nó từ hai nhánh đi lên ha. Bạn đừng nhầm tưởng là đây là cái đường đuôi cá nha, không phải đường đuôi cá đâu. Nếu mà đường đuôi cá thì thường là hai cái bên này này, hai cái nhánh này thì nó sẽ phải bằng nhau. Xong nó có một đốt chấm vào đây, xong nó đi lên ha. Đó, các bạn phải phân biệt nhé. Đây là cái đường sự nghiệp của chị. Chị này chị rất là năng động, chị ấy có những cái nguồn thu nhập chính và phụ. Đó. Nhưng mà khả năng chị này là hướng về kinh doanh là nhiều, tại vì chị ấy chỉ có cái đường vận may, cái đường thủy tinh rất là sáng. Đây. Chị này xu thế là hướng về bên kinh doanh. Càng về sau này cái đường vận may của chị càng nhiều. Tuy những con nó cũng có những cái sự thất thoát ra ngoài này. Đấy, nó cản trở này, nó thoát ra ngoài này. Đấy. Đó. Và chị ấy có cả cái đường công danh luôn nha. Nhưng mà cái đường công danh thì sau 45 tuổi thì nó bắt đầu nó mới phát. Đường công danh của chị là sau 45 tuổi nó đầu mới phát. Đó. Đó. Tuy rằng nó còn rất là nhiều những cái sự cản trở, nhưng mà mình thấy vẫn rất là tốt nha. Đó. Hiếm có người nào có cả đường sự nghiệp này, đường công danh, đường tài lộc đi song song với nhau. Nên mình thấy này. Cái đường tiền của chị này nó chia mấy hướng đi lên luôn á. Đây này. Đó. Có những cái lúc chị này vô rất là nhiều, vô rất là đậm luôn á. Đó. Và cái công việc này ngoài được cái sự giúp đỡ của quý nhân ở bên ngoài ra thì còn là những cái sự nỗ lực của chị là chính này. Đây này. Có một cái đường vận mệnh mà nó xuất phát từ cái gò hỏa tinh đi ra này, thể hiện cái sự nỗ lực á, cái sự nỗ lực và cái quyết liệt của cái bản thân của chị ấy á. Đó. Tuy là nó còn rất là nhiều cái sự đây, còn rất là nhiều cái sự cản trở ở đây, nhưng mà nó vẫn rất là tốt. Đây ha, rất là nhiều những cái đường mà nó cũng cắt qua này. Đó. Nấy ở đây mình quên không có nói nha. Đây này, trên cái đường chí đạo của chị này có một cái dấu X đây này. Đó. Thể hiện là cũng có những cái khoảng mà thời gian chị bị stress khủng hoảng nha. Cái dấu X này, đây này đấy. Dấu X này đó. Không phải một dấu đâu, có dấu X rồi có những cái dấu chấm hoa xị nặng ở trên cái đường đây là đó. Thể hiện có những cái lúc mà chị có stress xong rồi có cả cái sự suy sụp nữa nha. Đó. Đó. Nhưng mà ở đây chị ấy vẫn
sẽ rất là nỗ lực vượt qua này để tạo được cho mình có những cái sự thành công. Đây, sự thành công, chị tự tạo dựng và mở ra được cho mình những cái sự thành công trong công việc này. Đây là những cái stress của chị này, áp lực của chị này, đó. Chị vẫn tự tạo dựng được cho mình những cái thành công ở trong cái công việc của chị ấy. Cái tay này của chị ấy, chị chỉ buồn về cái vấn đề tình cảm thôi. Vấn đề tình cảm thì ai mà cũng có biết chút ít về lĩnh vực chỉ tay á, thì mình cũng có thể thấy được ha. Đường tình cảm rất là buồn. Đó. Thì cái đường vận mệnh mà xuất phát từ nửa trên gò Thái Âm đi lên á, thì thể hiện chị tự thân lập nghiệp. Ban đầu khá vất vả, và để tìm được cái hướng đi cho bản thân mình thì cũng phải trải qua khoảng chừng 2 việc. Công việc số 1 bắt đầu từ 18 đến 20 tuổi, làm đến 26 tuổi. Sự nghiệp số 2 bắt đầu từ 21, 22, làm xuyên suốt 43 tuổi. Trong đó vào các năm như là 22, 23, 25, 27, 28, 30, 31, 34, 35, 36, 40, 41 sẽ có những cái sự trở ngại hoặc là cái thất bại và những cái thay đổi về vị trí chức vụ hoặc là địa lý, hoặc là thay đổi về công việc nha. Cái giai đoạn từ 40 tuổi đổ ra thì chị có thêm rất là nhiều cái nguồn thu nhập đây này, nó đi vào. Tầm 35 tuổi thì chị đã gây dựng được cho mình những cái sự thành công nhất định ở trong công việc. Đây ha, đây cái màu xanh xanh này này. Đó. Tuy nhiên chị có hình dấu X ở trên minh đường chia 50-50 ha. Như đây mình có nói với các bạn đây. Tay này chắc mình không rõ đây. Lấy cái tay này. Đây này. Đây, X ở trên minh đường. Cái này là chia khoảng chừng 60-40 luôn đấy nha. Thì thể hiện rằng trong cuộc đời của chị sẽ phải gặp có cái thất bại là khá là lớn, chủ về vật chất. Chỉ vì cái sự tin người của mình. Ví dụ như là chị bỏ ra 100 triệu thì chị cũng phải mất 60 triệu nha. Tùy vào cái vật chất mà chị bỏ ra. Ví dụ như 1 tỷ thì cũng phải mất khoảng chừng là 600. Tùy vào cái vật chất của chị thôi. Thì đây cũng là cái nghiệp của mình. Dù cho chị có xem em trước, em có báo trước cho chị thì cũng không có tránh được đâu. Cái này mình chỉ cố gắng coi như là nếu mà có đến xảy ra rồi thì mình đỡ, thì từ từ mình có thể làm lại được nha. Và cái người mà có dấu X ở trên minh đường như hồi xưa mình cũng đã nói, thì ít nhất trong đời người ta cũng phải từ 1 đến 2 lần trải qua những cái lần thập tử nhất sinh nha. Đó. Cái dấu X này thường thì mình thấy nó không có tốt ha. Cái dấu X này là sinh ra là để trả nghiệp đó. Đó, nên mong chị đừng có bận tâm, hãy bỏ qua, vì đây cũng là cái nghiệp mình gieo từ đời này hoặc là đời trước thì nay mình phải trả thôi. Tầm 29 đến 34 tuổi thì ở đây em thấy chị có vay một khoản nợ. Đó. Các bạn tự nhìn tay mình nha, mình sẽ chỉ cho các bạn biết nè. Các bạn nhìn ở trên cái đường sinh đạo á. Đó, nếu mà nó xuất hiện những cái cục mà nó nổi u lên như vậy này. Đó, như là cái hình ông mặt trăng hoặc hình tròn mà bị cắt làm đôi ấy. Đó. Thì ở đây khoảng chừng 29, 40, 34 tuổi thì em thấy chị có một khoản nợ. Đến tầm 35 tuổi thì hết. Nhưng mà xong đến 47 đến 52 tuổi thì tiếp tục có một cái khoản vay nợ nữa đây. Thì vay nợ này thì mình không biết là vay nợ để làm gì, nhưng mà mình thấy thì mình nói thôi nha. Có thể chị vay để chị đầu tư. Đó. Vào các giai đoạn 27, 35, 39, 48 thì chị sẽ có những cái thành công nhất định ở trong cái sự nghiệp của chị nhé. Đây. Đây này. Đó. Hai 27, 35, 39. Đây này, nhỏ đây nữa này. Đó. Nó hơi mờ, các bạn ráng nhìn nha. 48. Đó, đây là có những cái sự thành công trong thụ nghiệp và thu về những cái khoản tài lộc tốt. Đặc biệt là vào cái năm 35 tuổi á.
Đường vận may của chị thì nó khá là đẹp đây. Đấy, mình nói là cái đường màu xanh dương này này. Đấy. Tuy nhiên vẫn còn bị đứt đoạn, thì sau những cái năm 35 tuổi thì cái đường tài vận hoặc cái đường tài lộc của mình nó sẽ giảm đi đáng kể. Thì trong cái giai đoạn này do những cái đường này nó bị đứt, nhưng mà sau 45 tuổi trở về thì tài lộc nó vào là khá là thuận. Nhưng mình có vẽ những cái đường màu đen thì vẫn còn có những cái một số những cái sự hao tài thoát ra từ kẽ ngón tay ha. Và đây này, và những cái đường tài vận mà nó đi ra cái bờ gò thái âm hoặc là gò thủy tinh, gò hỏa tinh bên này này ha. Đó, đúng, cũng là những cái đường mà nó thoát tài nhá. Đó, đây nữa này. Đấy. Cũng có những cái khoảng thời gian chị thoát tài rất là mạnh đó. Tầm 30 mấy đây này, 30 mấy em thấy chị có cái sự thoát tài rất là mạnh này. Đó. Chị này cũng qua cái giai đoạn đó rồi nha, nên mình không có đi sâu vào nữa. Các năm chú ý không cho vay mượn hoặc là đầu tư chung thì là vào các năm 28, 30, 32, 36, 42, 43, 45, 47, 40, từ 47, 48 và 69. Trong công việc thì sẽ có trở ngại vào các năm 45, 47, 49, 52, 53, 55, 57. Từ 51 đến 55 là cẩn thận là sẽ dính đến pháp lý nha. Đây này. Chú ý giùm em nha, đây. Nó đóng một cái vân hình lưới ở đây này. Nó chủ mình sẽ dính dáng đến pháp lý nha. Đấy. Nó đóng nó tận đây này. Đó. Bắt đầu từ cái giai đoạn mà 67 tuổi trở đi. Đây ha, đây này. Nó rẽ nhánh cái này. Đây. Giống như là cái đường khổ lụy á. Đó. Thì mình sẽ có cái sức khỏe nó đi xuống nha. Nên mình cũng phải cố gắng quan tâm đến sức khỏe của mình nhiều hơn. Năng thường xuyên kiểm tra sức khỏe nhá. Và ở đây là vẫn phải cẩn thận vì có khá là nhiều tiểu nhân này đi theo phá hoại này. Đó. Rõ nhất ở đây thì em đang thấy khoảng chừng 3 người đấy nha. Vân chữ điền ở gò mộc tinh thì chủ trị có lộc về đất đai được thừa hưởng. Đây ha, đó. Có đất lộc về đất đai nhưng mà đất đai là được thừa hưởng á. Đó. Các gò ở trong lòng bàn tay đều đều cao. Đây. Các gò ở trong lòng bàn tay đều cao này. Đó. Cái này chị ấy rất có lộc về buôn bán bất động sản nha. Các gò của chị ấy đều cao hết. Đây, ở giữa trũng, hai bên gò thái âm với gò kim tinh đều đầy. Cái gò kim tinh này mà đây nè, nó đầy tràn như vậy á, thì cũng thể hiện là cái chị giao tiếp ở ngoài xã hội rất là rộng nhé. Đó. Đó, lộc tồn nè, đó ha, những cái nó nhô lên ở cái phần cung lộc tồn đó. Đó. Với lại hiện tại thì trong tay này mình thấy có đất phân lô nhá. Đây ha, đất phân lô này, có nhà từ rất là sớm luôn. Đây, cái này nó giống như là công ty vậy đấy nha. Khả năng là chỉ mở công ty tại gia. Đó. Để mình xóa hết đi, mình vẽ ra nhà đất cho các bạn dễ thấy nha. Đó. Này. Đó. Đây là những cái thành công của chị ấy ở trong đất đai của chị ấy này. Mình thấy có đất phân lô. Đó. Tại vì chị chụp hơi mờ nên thấy cái nào thì mình sẽ vẽ cái đấy nha.
Đấy. Nó cứ nằm ở giữa cái minh đường này hoặc là ở trên đây nhá. Đây nè, độ trũng ở giữa bàn tay á. Đó. Và nó nằm chủ yếu là nó mà đi kèm với cái đường vận mệnh nữa nha. Là do cái sự nỗ lực của người đấy nha. Đó. Nên khả năng rất là cao chị này chắc là làm trong lĩnh vực buôn bán bất động sản này. Đây. Trong tay toàn thấy đất phân lô này. Đó. Có nhà, có cơ sở, công ty. Đó. Tay này của chị ấy rất là thuận về đất luôn. Đó. Thì hiện tại chị đã 45-46 tuổi thì em tin rằng chị vẫn cứ cố gắng phát triển theo cái sự nghiệp mà chị đang theo đuổi ấy. Thì nó rất là địa thuận, sẽ có cả cái địa vị và tài lộc, tuy còn một số những cái trở ngại vào 55-57 nhưng mà em thấy nó là không đáng kể. Chị vẫn còn rất là vươn ra rất là cao, chỉ chú ý dùm em cái vấn đề về pháp lý thôi nha. Đó. Đây, tiếp về cái phần đường tình duyên và hôn nhân. Thì ở đây là chị có cái đường tâm đạo xuất phát như cái hình đuôi phượng đây này. Đây. Đó. Đó. Đây này, của chị là những cái chuỗi là đây. Nó sắp xếp lộn xộn ha. Cuối đường thì nó rẽ ra làm 3 nhánh này. Đó. Đó. Đường tâm đạo mà xuất phát như cái hình đuôi phượng sắp xếp lộn xộn, rồi sau đó lại còn là như cái hình đảo rồi dây xích kéo dài, thì thể hiện chị bắt đầu cái con đường tình cảm của mình từ khá sớm. Cái tâm tư của chị khá là đa sầu đa cảm, rất dễ là cảm động nếu như được cái sự quan tâm từ người khác. Ngoài ra còn thể hiện ở trong đó cái sự yếu đuối, do dự, không quyết trong cái vấn đề tình cảm. Cuối đường tâm đạo chia 3 nhánh thì thể hiện chị có quan hệ xã giao tốt, ôn hòa, biết cách chăm sóc người khác và có sức hấp dẫn đối với người khác giới. Và có ở đây là có thêm cái tình yêu mãnh liệt nữa nha. Như mình cũng đã nói nè, cái gò kim tinh của chị ấy rất là đầy, chị ấy có những cái mối quan hệ xã giao ở bên ngoài nha, rất là rộng. Trong giai đoạn 16, 17, 20, 21 thì ở đây là mình thấy chị ấy từng có những cái thất vọng ở trên cái con đường tình cảm của mình khá là lớn. Đây này. Đây, bắt đầu từ cái đây giai đoạn 16, 17, 20 đến 21 đây này. Đây, để mình coi có cái hình này thì coi sẽ dễ hơn. Hình này cũng khó coi lắm. Đây nè. Đấy. Đấy, bạn có thấy không? Rõ không? Đó. Đây là cái giai đoạn này. Đây, trước đó là cái con đường tình cảm của chị mình đã thấy là nó không có tốt rồi đây. Bắt đầu từ cái giai đoạn đây 16 này, 16, 17, xong rồi cho nó kéo dài đến giai đoạn này này. Đó, của chị ấy là một chuỗi luôn. Đây, một chuỗi những cái hình đảo rồi nó xếp chồng lên nhau, thì thể hiện là chị ấy có những cái sự chịu đựng á ở trong cái vấn đề tình cảm của chị, mà chị không có thể nào mà chị dứt khoát mà chị thoát ra được. Chị rất là thất vọng nhưng mà chị lại không có cách nào để chị thoát ra được. Bắt đầu từ những cái giai đoạn mà 20 cho đến 23 đến 36 á. Xóa hết thì cho dễ nhìn. Đây, từ cái giai đoạn 23 cho đến tầm khoảng chừng 36 là đến đây. Đó. Đó. Thì cái con đường tình cảm của chị nó không có phát triển lên, và cũng thể hiện là có cái sự buồn phiền, xa cách và chia ly giữa chị và cái người bạn đời của chị. Bắt đầu từ 40 đến 50, đường tâm đạo lại bị các đường cắt ngang nhỏ nhỏ cắt qua, thì chủ ở trong cái giai đoạn này thì cái tính tình của chị nó thay đổi bất thường, dễ nóng giận, nóng nảy vô cớ. Ngoài ra thì trong cái khoảng thời gian này cũng thể hiện rằng chị tập trung vào sự nghiệp rất là nhiều để quên đi cái chuyện tình cảm đau khổ của mình. Đây này, đấy. Nó liên tục nó cắt qua luôn ha.
Đây, thể hiện này chị lao đầu vào cái sự nghiệp của chị ấy. Đó, để quên đi cái sự buồn phiền ở trong cái vấn đề tình cảm. Cuối đường tâm đạo xuất hiện vân hình lưới đây, giống như mình có nói đây này. Đấy, mình có vẽ bên kia chủ về cái vấn đề về pháp lý á. Đó, mà cái vấn đề pháp lý này, cái vân hình lưới này nó lại nằm ở ngay trên cái rẽ nhánh của cái đường tâm đạo thì rất là có khả năng là chị và chồng của chị ấy sẽ ly hôn ha. Và sau khi mình gửi cái bài luận này cho chị thì chị gọi điện cho mình và chị khóc. Thì mình rất là cảm thông với chị ấy, và chị ấy cũng xác nhận rằng là những cái giai đoạn như là mình nói thì từ cái giai đoạn mà 40-50, đáng lẽ ra là mình thấy rằng chị đã phải chấm dứt cái cuộc hôn nhân này rồi, nhưng mà mình vẫn thấy chưa có xong. Và trong suốt cái thời gian từ 40 đến 50 có đến 5 lần là vào các giai đoạn là 40, 42, 44, 46, 47. Thì cái đường tình cảm hôn nhân của chị ấy là nó rất là sóng gió, rất là nặng luôn. Và khả năng đứt giữa hai vợ chồng rất là cao ở trong cái 5 cái giai đoạn này. Thì chị ấy cũng xác nhận với mình là chị đã ly hôn với chồng vào cái năm ngoái, vào cái năm tầm chị ấy 44 tuổi ấy. Đó. Ở đây chưa kể nữa là ở đây mình thấy là chị ấy có đến 3 cái đường hôn nhân lận. Đây ha, đây cái này chị này. Đây. Bạn có nhìn thấy không? Có nhìn kỹ được không? Đây. Chị ấy có 3 đường hôn nhân này. Đây, một đường mờ dưới này, rất là mờ dưới là từ sớm. Đấy, với lại 2 cái đường ở trên đây. Đó. Thì một cái đường hôn nhân tầm dưới 20 tuổi. Thì rất là tiếc. Ở đây là cái chị có đường hôn nhân thứ 3 rất là rõ. Và cái đường hôn nhân thứ 3 thì nó nằm ở ngoài cái độ tuổi 28. Đó, nhưng mà rất là tiếc ở đây thì chị có nói với mình là chị lại kết hôn dưới cái độ tuổi 20. Thì người mà có từ 2 đến 3 đường hôn nhân nếu mà không đúng thời điểm và không thể vượt qua được những cái sóng gió hôn nhân thì rất là dễ lỡ chuyến đò. Gò đảo đóng ở cuối đường sinh mệnh thì cũng thể hiện là đây, chị có một cái đoạn thời gian phải nuôi con một mình khá là vất vả ha. Đây. Đây này. Đấy, đây là cái đường định mệnh của chị này. Không có đảo này. Đấy, nó cũng thể hiện rằng bản thân chị ấy phải nuôi con một mình khá là vất vả. Thì cũng rất tiếc là cho cái vấn đề hôn nhân của chị ấy. Thì nhận xét chung về cái bàn tay của chị thì càng về hậu vận, cái con đường sự nghiệp và cái tài lộc của chị nó càng khá. Tuy nhiên ở đây thì mình thấy khá là nhiều cái vận tiểu nhân hãm hại. Nhưng càng thành công thì nó đi kèm theo với bệnh tật. Tất cả các ký hiệu ở trên bàn tay đều có 2 cái mặt của nó, giống như từ trước tới giờ mình đều nói đó. Dù là trong chuyện tình cảm ở đây thì mình chỉ muốn khuyên chị là lúc mình luận bài luận cho chị xong thì mình cũng chưa có biết chính xác là chị lấy chồng năm bao nhiêu và đã ly hôn hay chưa. Nhưng mà khi mà mình luận xong mình gửi cho chị ấy thì chị gọi điện cho mình và chị khóc là mình biết rằng là cái cuộc hôn nhân của chị ấy nó đã kết thúc. Nhưng mà ở đây thì mình chỉ khuyên chị là hãy sống cho bản thân mình, đừng suy nghĩ quá nhiều mà tự tạo áp lực cho chính mình. Chỉ cần mà chị làm những cái điều mà mình thấy hạnh phúc vui vẻ là đủ. Có những chuyện chị đừng nên quá cưỡng cầu thì nó sẽ không có hạnh phúc đâu. Nhiều khi buông tay thì nó mới chính là cơ hội cho chị để chị tìm cho mình được những cái hạnh phúc mới. Một lần nữa chúc chị luôn thành công và hạnh phúc. Video mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn.